Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mẹ ơi, sao mẹ giống như bông hoa của ba vậy? Uống thuốc giống như ăn kẹo vậy đúng không mẹ? Những câu nói ngây thơ của đứa bé 5 tuổi như dao cứa vào trái tim người phụ nữ tội nghiệp. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chị có thể khóc trước bất cứ ai, nhưng khi ngồi cùng con ở giường bệnh phải luôn là người mẹ mạnh mẽ nhất. Từ một nhân viên văn phòng có cuộc sống khá giả, hôn nhân hạnh phúc, số phận trớ trêu đã tước đoạt tất cả của chị Nguyễn Thị Thanh Vân, 39 tuổi, quê Quảng Nam, từ khi sinh bé Nguyễn An Khải vào năm 2014. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chị Vân khóc khi kể lại câu chuyện của con mình. Đứa con bất hạnh của chị Vân ngồi ngoài hành lang khoa huyết học trẻ em, Bệnh viện Truyền máu huyết học thành phố. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel Hồ Chí Minh. Khuôn mặt chị Vân lộ rõ sự nặng nề 9 tháng qua với chị thực sự là những chuỗi ngày khó khăn không thể kể hết khi của cải, tài sản đều lần lượt ra đi. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những bất hạnh đã đổ ập lên người chị kể từ 5 năm trước, thời điểm mang thai đứa con trai thứ hai. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chị Vân kể ngay từ khi còn trong bụng mẹ, bé Khải của chị đã phải chịu bao đau khổ. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Gia đình của chị Vân từng có thời gian rất vui vẻ, hạnh phúc. Sinh được con ra đã là một kỳ tích với tôi rồi. Đến lúc bé chào đời, 4 tháng trời con không tăng cân, đưa lên bệnh viện Nhân dân Gia Định, lúc đó tôi mới biết bé bị phình đại tràng bẩm sinh. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hơn 1 năm rưỡi trời chứng kiến bé Khải phải phẫu thuật liên tục đã lấy đi mọi niềm vui của cuộc đời tôi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi không còn đủ sức, đủ khả năng để đi làm nhân viên văn phòng 8 tiếng ngày nữa, phải xin nghỉ để vào viện chăm sóc bé. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nhưng Khải cứ nhiễm trùng liên tục, cũng không thể đi đại tiện được bình thường như bao đứa trẻ khác. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngày mang thai nó, tôi và ba nó đặt bao kỳ vọng và chờ đợi, nhưng sao con trai tôi lại bất hạnh như thế này? Chị Vân nói trong nước mắt. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cô con gái đầu lòng được sinh ra trong đầy ắp tiếng cười. Cứ vậy, những lần vào viện, phẫu thuật và thuốc thang đã ngốn hết quỹ thời gian của người mẹ. Hai con giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hết chăm sóc con trai trong viện lại phải về lo cho con gái lớn. Người phụ nữ xinh đẹp ngày nào càng lúc càng tiều tụy, nhất là khi con trai chị bất ngờ không làm chủ được hành vi vì rối loạn cư xử tăng động. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bé An Khải sau hơn 1 năm rưỡi trị bệnh cũng dần lớn lên. Thời gian đầu người phụ nữ vô cùng suy sụp, có thể khóc bất cứ lúc nào. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có khi đang chạy xe ngoài đường, nghĩ đến con nước mắt chị Vân rơi lúc nào không hay. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhưng chị Vân cứ vững tin rằng sẽ có một ngày con hết bệnh, gia đình chị sẽ lại vui vẻ, hạnh phúc. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có thời điểm chị Vân phải ăn ngủ luôn trong viện cùng con. Khải lớn dần, biết kêu mẹ, biết cười nói đùa giỡn, chị Vân như được tiếp thêm động lực. Những lúc cùng con trong viện, chị Vân thầm nghĩ, chỉ là một giấc mơ ngắn ngủi mà thôi. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tình mẫu tử thiêng liêng là động lực giúp người mẹ vượt qua bao khó khăn. Cạo đầu cùng con chữa bệnh nhưng cơn ác mộng ấy kéo dài đến tận bây giờ. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Giữa lúc tình trạng sức khỏe của bé Khải đã dần sáng sủa hơn, bi kịch một lần nữa ập đến. Vào tháng 9 năm 2018, chị Vân vừa xin được một công việc mới để phụ chồng nuôi 2 con. Bé Khải bị phát hiện ung thư máu giai đoạn nặng. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bệnh viện Truyền máu huyết học Thành phố Hồ Chí Minh, nơi bé Khải bắt đầu điều trị từ tháng 6 năm 2019 sau 8 tháng phát hiện ung thư. Ban đầu tôi không tin đó là sự thật, không thể nào tin được. Nhưng rồi xét nghiệm lần 1, lần 2 ở 2 bệnh viện khác nhau đều ra kết quả bé đã bị ung thư. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mọi thứ như sụp đổ hoàn toàn. Người mẹ sụt sùi, nói trong tiếng nấc nghẹn. Một lần nữa, chị Vân gác hẳn chuyện xin việc, ngày ngày cùng con vượt qua bệnh tật. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chị cũng chạy vậy, vay mượn khắp nơi để lo viện phí dường như không có điểm dừng. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Đầu cậu bé rụng hết tóc sau những lần điều trị. Những đợt vào hóa chất khiến bé Khải rụng tóc, người làm mẹ như có ai đó dùng dao cứa vào tim. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ở ngoài chị có thể bật khóc khi nghĩ về con, nhưng trong phòng bệnh luôn là một bà mẹ vui tươi, kiên cường, bản lĩnh của An Khải bé bỏng. Chị Vân cũng cạo đầu để đồng hành cùng con. Chị nói lúc vào phòng bệnh phải luôn là một người mẹ mạnh mẽ của Khải. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sợ con mặc cảm, chị Thanh Vân đã cạo đầu để Khải với mẹ cũng giống nhau nè. Khải vui lên giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những lần uống thuốc, chị Vân ví von với bé Khải giống như là ăn kẹo. Đứa trẻ thích thú, hồn nhiên hỏi, mẹ có phải là bông hoa của ba không? Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những lời nói ấy khiến người chứng kiến không khỏi chạnh lòng. Trong khi đó, con gái lớn của chị đang bắt đầu có dấu hiệu như em trai. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Đó chưa phải là tất cả. Những ngày gần đây con gái lớn của chị Vân cũng có dấu hiệu giống em trai. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cô bé cũng mắc chứng bệnh phình đại tràng, đang được điều trị ngoại trú. Giờ đây lo chuyện ăn uống mỗi ngày thôi đã mệt, kiếm được chi phí chữa bệnh với 2 con là điều gì đó quá xa vời. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hiện chị Vân đang cầm cự bằng nghề bán vòng tay, còn chồng nhiều tháng nay cũng nghỉ việc chuyển sang làm giao hàng để thời gian linh động. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Ước ao một gia đình nhỏ hạnh phúc của chị Vân giờ sao mà xa vời quá. Trong khi đó, phác đồ điều trị của bé Khải lên đến hàng tỷ đồng. Đêm nào, đứa bé cũng sốt cao, cũng la hét trong vô thức. Mà với chị Vân bây giờ, ngày đêm đã không còn khoảng cách. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trời có thể trừng phạt tôi, có thể lấy mạng tôi cũng được, nhưng đừng dán nó xuống đầu 2 đứa trẻ tội nghiệp của tôi. Chị Vân lại không kìm được xúc động. Mọi đóng góp của độc giả cho hoàn cảnh này xin liên hệ chị Vân qua số điện thoại 0903009322. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tài khoản Nguyễn Thị Thanh Vân 072100052942. Ngân hàng Vietcombank chi nhánh Kỳ Đồng, thành phố. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hồ Chí Minh. Con trai chị Vân đang nằm tại khoa huyết học trẻ em, Bệnh viện Truyền máu huyết học, quận 1, thành phố. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel Hồ Chí Minh.